Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn ngày mới. Hiện nay tình hình thế giới và trong nước có nhiều diễn biến hết sức phức tạp khó lường. Các thế lực thù địch đang ra sức lôi kéo, thực hiện tự diễn biến tự chuyển hóa trong đội ngũ cán bộ đảng viên. Những tác động của mặt trái kinh tế thị trường đã làm thay đổi nấc thang giá trị đạo đức cách mạng. Song giá trị lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh về cán bộ phải tuyệt đối tránh bệnh quan liêu, mệnh lệnh, phải hết sức chống bệnh hình thức, chống lãng phí tham ô, được Đảng ta quán triệt thực hiện nghiêm túc và phát huy mạnh mẽ trong công tác xây dựng và phát triển đội ngũ cán bộ ở tất cả các cấp, các ngành và cả trong sự nghiệp phát triển công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước. Vì vậy, xây dựng và phát triển đội ngũ cán bộ phải luôn coi trọng việc khắc phục những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, chú trọng đào tạo bồi dưỡng phẩm chất đạo đức trong sáng, kiến thức chuyên môn, trách nhiệm với công việc là vấn đề quan trọng và cấp thiết hơn bao giờ hết. Mục sổ tay học lời Bác Hồ dạy ngày này năm xưa trên kênh YouTube Cộng đồng yêu thương trân trọng giới thiệu quý vị, các đồng chí và các bạn lời dạy của Bác Hồ kính yêu. Sinh thời, Bác Hồ luôn dành tình cảm đặc biệt và sự quan tâm ân cần đến sự nghiệp giáo dục thế hệ trẻ Việt Nam. Bác dành rất nhiều tâm huyết cho việc tổ chức, dẫn dắt các thế hệ thanh niên đến với cách mạng, tham gia vào quá trình đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Trong thư gửi thanh niên Việt Nam tháng 4 năm 1951, Bác viết: thanh niên phải sung phong làm gương mẫu trong công tác, trong học hỏi, trong tiến bộ, trong đạo đức cách mạng. Thấm nhuần và quán triệt tư tưởng của người, Đảng, Nhà nước ta luôn đề cao vai trò của thanh niên và có nhiều nghị quyết, chỉ thị, chính sách tạo điều kiện để phát triển toàn diện thanh niên Việt Nam. Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và tuổi trẻ Việt Nam đã không ngừng lớn mạnh, trưởng thành cùng sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc, hun đúc nên truyền thống vẻ vang, được Đảng, Nhà nước ghi nhận, xã hội đánh giá cao, xứng đáng là trường học xã hội chủ nghĩa của tuổi trẻ, là đội dự bị tin cậy của Đảng Cộng sản Việt Nam. Tiếp nối truyền thống của lớp thế hệ cha anh đi trước, thế hệ thanh niên Việt Nam ngày nay trung thành tuyệt đối và tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, nêu cao lòng yêu nước, sẵn sàng dấn thân vì sự nghiệp cách mạng, tình nguyện vì cộng đồng, đến những nơi khó khăn, đảm nhận những việc mới, việc khó, tiên phong trong ứng dụng khoa học công nghệ, xung kích trong xây dựng xã hội học tập, góp phần đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh. Là một bộ phận quan trọng của thanh niên Việt Nam, thanh niên quân đội có vị trí vai trò hết sức quan trọng trong thực hiện nhiệm vụ của các đơn vị. Do đó, sức mạnh tổng hợp, trình độ sẵn sàng chiến đấu, kết quả hoàn thành nhiệm vụ của quân đội liên quan mật thiết đến chất lượng và khả năng tập hợp phát huy vai trò xung kích sáng tạo của thanh niên quân đội. Muốn vậy, tổ chức đoàn phải tuân thủ sự lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy, chính trị viên, người chỉ huy, hướng dẫn của cơ quan chính trị các cấp, quan tâm chăm lo đến nhu cầu, nguyện vọng và lợi ích chính đáng của thanh niên, tạo điều kiện để thanh niên có cơ hội cống hiến và trưởng thành. Ban chấp hành đoàn, đội ngũ cán bộ, đoàn viên thanh niên quân đội nêu cao tinh thần trách nhiệm, tích cực học tập, xây dựng bản lĩnh chính trị kiên định, vững vàng, phẩm chất đạo đức, lối sống trong sáng, động cơ, thái độ trách nhiệm đúng đắn, có tri thức, trình độ kỹ chiến thuật, chuyên môn nghiệp vụ và sức khỏe tốt, thực sự là lực lượng xung kích, nòng cốt trong sự nghiệp xây dựng Quân đội Nhân dân Việt Nam, bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới. Tiếp theo kính mời quý vị và các đồng chí nghe tổng hợp những sự kiện đáng nhớ ngày này năm xưa. Ngày 8 tháng 4 năm 1963, Ban Quân sự thuộc Ủy ban Trung ương Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam phát động phong trào thi đua rộng lớn trong toàn quân, lấy tên là thi đua ấp Bắc, giết giặc lập công. Chúng ta còn nhớ, chiến thắng ấp Bắc đã diễn ra ngày 2 tháng 1 năm 1963, một chiến thắng có ý nghĩa hết sức to lớn bởi tại đây quân giải phóng miền Nam đã đọ sức trực tiếp với quân Mỹ và Ngụy. Chiến thuật thiết xa vận của địch bị bẻ gãy. Chiến thắng ấp Bắc chứng tỏ quân giải phóng miền Nam đã có bước tiến về lực và về chất. Sau khi thất bại nặng ở Tây Bắc Việt Nam, quân Pháp đã tăng cường phòng thủ Thượng Lào và xây dựng tập đoàn cứ điểm mạnh tại thị xã Sầm Nưa thuộc tỉnh Siêng Khoảng, hòng ngăn chặn phát triển tiến công của ta và biến vùng Thượng Lào thành bàn đạp phòng thủ. Ngày 8 tháng 4 năm 1953, Bộ đội tình nguyện Việt Nam phối hợp cùng bộ đội Pa Thét Lào mở chiến dịch Thượng Lào. Liên quân cách mạng Lào Việt đã tiến công tiêu diệt 3 tiểu đoàn và 10 đại đội của địch, giải phóng thị xã Sầm Nưa, một phần của hai tỉnh Sầm Nưa và Phong Sa Lì cùng 30 vạn nhân dân. Vùng giải phóng Bắc Lào được nối với vùng giải phóng Tây Bắc Việt Nam đã tạo nên căn cứ vững chắc cho cách mạng Lào Việt. Chiến công Thượng Lào là thắng lợi của tình đoàn kết chiến đấu giữa hai dân tộc trên bán đảo Đông Dương, đồng thời củng cố thế chiến lược của cách mạng Đông Dương. Hồi 8 giờ 25 phút giờ Sài Gòn, ngày 8 tháng 4 năm 1975,
Nguyễn Thành Trung, trung úy lái máy bay của Không quân Ngụy và 2 sĩ quan khác cùng nhận lệnh của chỉ huy lái máy bay từ sân bay Biên Hòa đi ném bom vùng mới giải phóng. Nhưng lấy cớ máy bay bị trục trặc, Nguyễn Thành Trung đã tách ra và vòng về Sài Gòn trút bom xuống Dinh Độc Lập. Sau đó phi công Nguyễn Thành Trung đã hạ cánh an toàn tại một sân bay giải phóng. Tiếng bom trút xuống Dinh Độc Lập đã gây cho quân Ngụy và Ngụy quyền Sài Gòn hết sức hoang mang. Chiến công này đồng thời mở ra khả năng không quân ta sử dụng máy bay thu được của địch đưa vào chiến đấu. Ngày này năm 1982, Việt Nam và Palestine lập quan hệ ngoại giao ở cấp đại sứ. Ngày 8 tháng 4 năm 1982, thành lập Trung tâm Thông tin Khoa học Quân sự Bộ Quốc phòng. Cách đây 40 năm, ngày 8 tháng 4 năm 1982, với tầm nhìn và tư duy chiến lược, Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng đã quyết định thành lập Trung tâm Thông tin Khoa học và Kỹ thuật Quân sự, cơ quan đầu ngành đầu tiên của quân đội về lĩnh vực thông tin khoa học, tiền thân của Trung tâm Thông tin Khoa học Quân sự Bộ Quốc phòng ngày nay. Những năm qua, Trung tâm Thông tin Khoa học Quân sự đã luôn nắm vững và thực hiện tốt chức năng nghiên cứu, đề xuất với Bộ Quốc phòng xây dựng hệ thống các văn bản quy phạm pháp luật về thông tin khoa học quân sự, cũng như quy hoạch phát triển của ngành, tạo hành lang pháp lý cho hoạt động thông tin khoa học trong quân đội. Triển khai thực hiện thành công hàng trăm đề tài khoa học, trong đó nhiều đề tài nghiên cứu có giá trị, đạt hiệu quả cao như xây dựng công cụ tra cứu, tìm kiếm trên mạng Internet, biên soạn hệ thống tài liệu, giáo trình thông tin khoa học, nghiên cứu nâng cao chất lượng bảo đảm thông tin khoa học quân sự, phục vụ lãnh đạo, chỉ huy trong điều kiện mới, tích cực đổi mới, hiện đại hóa các trang thiết bị cho toàn ngành, hoàn thành và đưa vào hoạt động hiệu quả dự án Cổng Thông tin điện tử và Báo điện tử Quốc phòng. Trải qua 40 năm phấn đấu bền bỉ, gian khổ bằng công sức trí tuệ của biết bao thế hệ, Trung tâm Thông tin Khoa học Quân sự đã vượt qua muôn vàn khó khăn, vun đắp và giữ vững được những giá trị truyền thống, tuyệt đối trung thành, tận tụy sáng tạo, tự lực tự cường, đoàn kết chặt chẽ, vượt mọi khó khăn, không ngừng đổi mới, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao. Ngày 8 tháng 4 năm 1946, Chủ tịch Hồ Chí Minh dự cuộc họp của Hội đồng Chính phủ, ứng phó với những thủ đoạn lấn lướt của thực dân Pháp, đồng thời bàn về việc thương thuyết với Pháp để bảo vệ tính mạng và tài sản của người Việt Nam ở Lào. Bác cũng đọc giấy mời tham dự lễ giỗ tổ Hùng Vương của tỉnh Phú Thọ. Vào dịp lễ giỗ tổ năm độc lập đầu tiên 1946, Bộ trưởng Nội vụ Huỳnh Thúc Kháng đã thay mặt Chủ tịch nước và Chính phủ đến dâng hương và dâng lễ vật là một tấm bản đồ nước Việt Nam lên tổ Hùng Vương trên đền Thượng. Ngày 8 tháng 4 năm 1961, Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi điện mừng tới hội nghị lần thứ 2 Hội đồng Đoàn kết Nhân dân Á Phi họp tại Bang Dung, Indonesia. Trong đó khẳng định chủ nghĩa đế quốc thực dân ngày càng thất bại, phong trào dân tộc giải phóng ngày càng lên cao, là một lực lượng rất to lớn. Nhân dân Á Phi đoàn kết chặt chẽ, kiên quyết đấu tranh thì nhất định sẽ đánh bại mọi âm mưu và hành động của chủ nghĩa đế quốc thực dân. Các nước Á Phi nhất định giành được độc lập hoàn toàn và góp phần đắc lực vào sự nghiệp giữ gìn hòa bình thế giới. Ngày 8 tháng 4 năm 1963, phát biểu tại hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương khóa 3 bàn về kế hoạch 5 năm lần thứ nhất, Bác nhắc nhở cần phải quan tâm đến công tác phòng, chữa bệnh, giáo dục thiếu niên, nhi đồng và đoàn kết nội bộ. Về đường lối hợp tác hóa nông nghiệp, Bác chỉ thị về nông nghiệp, hợp tác xã cao cấp nâng lên nhiều thì tốt, nhưng phải làm tốt, phải vững. Hợp tác xã thủ công nghiệp phải tích cực sửa chữa những thiếu sót, kỷ luật lao động phải nghiêm. Việc hợp tác xã hội chủ nghĩa càng phải làm cho tốt, ký kết phải có hợp đồng, đã ký thì phải làm và phải có chế độ đãi ngộ thích đáng cho người lao động. Ngày 8 tháng 4 năm 1966, báo Nhân dân đăng bài Tâm lý của binh sĩ Mỹ của Bác, ký tên chiến sĩ. Trong đó trích lại bức thư của một quân nhân Mỹ tham chiến ở Việt Nam, bày tỏ nỗi thất vọng và phản ánh sự hoang mang của binh sĩ Mỹ bị đẩy đến chiến trường Việt Nam. Bài báo kết luận, đây là thêm một chứng cớ nói rõ vì sao Mỹ nhất định thua, ta nhất định thắng. Trang nhất báo Quân đội Nhân dân số ra ngày 8 tháng 4 năm 1963. Mục sổ tay học tập lời Bác dạy ngày này năm xưa trân trọng cảm ơn các đồng chí, quý vị và các bạn quan tâm. Quý vị và các bạn thấy hữu ích hãy like, share và đăng ký kênh để được nhận các video mới mỗi ngày. Xin chào và hẹn gặp lại!